Bạn đang nghe sách nói nơi bạn khám phá tri thức trong 15 phút. Quyển sách hôm nay TK Book muốn gửi đến bạn đọc có tựa đề là Tư duy. Sách này nói đến tâm lý học mới về thành công. Quyển sách này dành cho ai? TK Book gửi đến tất cả mọi người, vì đây là một quyển sách hay về tư duy mà ai cũng nên biết. Tác giả đã mở rộng quan điểm cơ bản của mình bằng cách xem tất cả các lĩnh vực của mối quan hệ giữa con người với nhau qua lăng kính của tư duy. Điều đó thật thú vị, nhưng TK Book tin rằng tài liệu này sẽ vẫn hữu ích và tạo động lực, có thể soi sáng ngay cả khi nó chỉ được áp dụng cho lãnh đạo và quản lý. Tác giả đã giải thích rằng bạn có thể có một tư duy khép kín đối với một số đặc điểm và một tư duy cởi mở đối với những người khác. Cái nhìn sâu sắc kích thích tư duy đến từ việc học hỏi khi bạn cần điều chỉnh suy nghĩ của mình để tiến lên phía trước. Cuốn sách này có một tiền đề đơn giản. Thế giới được phân chia giữa những người cởi mở để học hỏi và những người khép kín với nó. Và đặc điểm này ảnh hưởng đến mọi thứ, từ thế giới quan đến các mối quan hệ giữa các cá nhân của bạn. Để ủng hộ kênh, các bạn có thể like, đăng ký kênh để theo dõi sách mới hàng ngày, share sách này đến bạn bè, người thân của bạn. Để ủng hộ TK Book, các bạn có thể mua sản phẩm của TK Book như ly nước và áo có logo TK Book, USB sách nói, ebook, hoặc sử dụng dịch vụ thiết kế trang sách theo yêu cầu để làm quà tặng hoặc thẻ thành viên. TK Book xin được giới thiệu vài nét về tác giả. Karan S. PhD là một nhà nghiên cứu hàng đầu về nhân cách và tâm lý học, là giáo sư tâm lý học tại Đại học Stanford. Trước đây bà từng giảng dạy tại Đại học Columbia. Cô là thành viên của Viện Hàn lâm Khoa học và Nghệ thuật Hoa Kỳ. Cô cũng viết những lý thuyết về bản thân, được Hiệp hội Giáo dục Thế giới bình chọn là cuốn sách của năm. Sau đây là bản sách tóm tắt do Cộng sự TK Book thực hiện. Ý thứ nhất sách đề cập đến là tư duy phát triển. Một số người thông minh hơn, chu đáo hơn hoặc mạo hiểm hơn những người khác. Trong nhiều năm, các chuyên gia cho rằng sự khác biệt như vậy là do sự kết hợp giữa môi trường, sinh lý và cấu tạo gen của mỗi cá nhân. Nhưng các yếu tố khác giúp xác định các đặc điểm của cá nhân, bao gồm các đặc điểm xuất phát từ việc có một tư duy cố định hoặc phát triển. Quan điểm mà bạn áp dụng cho bản thân ảnh hưởng sâu sắc đến cách bạn dẫn dắt cuộc sống của mình. Những người coi tính cách hoặc trí thông minh của họ là không thể lay chuyển có tư duy cố định. Họ tin rằng cả tính cách và trí thông minh đều không thể thay đổi và họ cảm thấy cần phải liên tục chứng tỏ bản thân trong mọi tình huống. Những người có tư duy cố định thường phát triển quan điểm này ngay từ khi còn nhỏ, thường là do một số ảnh hưởng từ giáo viên hoặc cha mẹ của họ. Mặt khác, những người có tư duy phát triển tin rằng họ có thể cải thiện hoặc thay đổi các đặc điểm tính cách của mình theo thời gian. Họ tin rằng tương lai mang lại cơ hội để phát triển, ngay cả trong thời gian đầy thử thách. Bộ tư duy đóng khung tài khoản đang diễn ra trong đầu mọi người. Để chỉ ra sự khác biệt giữa tư duy cố định và tư duy tăng trưởng, một người phỏng vấn đã hỏi mọi người rằng họ sẽ làm gì nếu đạt điểm C trong bài kiểm tra giữa kỳ và sau đó nhận được vé đậu xe. Đối mặt với những sự kiện tích lũy, những người có tư duy cố định cho biết tình huống này sẽ chứng minh rằng thế giới đang cố gắng tìm kiếm tôi hoặc rằng họ là những kẻ thất bại hoặc ngốc nghếch. Những người có tư duy phát triển cho biết họ sẽ làm việc chăm chỉ hơn ở trường và đỗ xe cẩn thận hơn. Thứ hai, về tác động của tư duy. Tư duy có ý nghĩa quan trọng, mặc dù hầu hết mọi người rất thiếu chính xác trong việc ước tính khả năng của chính họ. Những người có tư duy cố định có xu hướng nhận từng thất bại một cách cá nhân. Họ giải thích bất kỳ sự thất bại nào, từ việc bị sa thải đến bị hắt hủi về mặt tình cảm, như một thông điệp về sự từ chối, cảm thấy không mong muốn làm trầm trọng thêm lòng tự trọng của họ. Những người có tư duy cố định luôn cố gắng che giấu điểm yếu của mình, nhưng họ tin rằng các mối quan hệ của họ, tính cách của họ và đối tác của họ là không thể thay đổi. Niềm đam mê vươn mình và gắn bó với nó, ngay cả hoặc đặc biệt khi nó không suôn sẻ, là dấu hiệu của tư duy phát triển. Ngược lại, những người có tư duy phát triển tin rằng họ có thể thay đổi đặc điểm tính cách của mình. Họ nghĩ rằng khả năng của họ có thể phát triển. Họ có nhiều khả năng xây dựng tài năng của mình hơn. Họ thích học hỏi và họ cảm thấy thất vọng khi không phát triển được tiềm năng của mình. Có một tư duy phát triển giúp mọi người đối phó với căng thẳng. Trong tư duy phát triển, bạn không phải lúc nào cũng cần sự tự tin. Tư duy cũng xác định phẩm chất lãnh đạo, bao gồm cả việc mọi người thể hiện tốt như thế nào ở trường. Sinh viên y khoa có tư duy cố định đã mất hứng thú với một lớp học quan trọng khi họ đạt điểm C. Đã quen với việc tăng cường nhanh chóng, họ không còn hứng thú khi không kiếm được phần thưởng nhanh. Học sinh có tư duy phát triển sẽ phát triển khi lớp học trở nên khó khăn hơn. Những người có tư duy phát triển không chỉ tìm kiếm thử thách, họ còn phát triển nhờ nó. Tư duy đóng một vai trò quan trọng trong việc phát triển tài năng bẩm sinh. Một nhà nghiên cứu giáo dục phát hiện ra rằng những người đặc biệt, từ bơi lội đến nhạc sĩ, đều không thể hiện được tài năng của mình cho đến khi họ tự nghiên cứu và áp dụng. Ví dụ, Moya đã làm việc trong một thập kỷ trước khi ông viết bất cứ điều gì đáng nhớ.
Tuy nhiên, các nhà phát minh và nghệ sĩ chia sẻ khả năng học hỏi theo thời gian khi họ trưởng thành. Họ không chỉ dựa vào khả năng thiên bẩm của mình, tư duy đặc trưng cho các tài năng đa dạng. Vì vậy, một nghệ sĩ có thể cởi mở hơn với những ý tưởng mới, nhưng bị hạn chế hơn về mặt xã hội. Cuối cùng, nói với trẻ rằng chúng thông minh khiến chúng cảm thấy buồn ngủ và hành động ngố hơn, nhưng lại khẳng định chúng thông minh hơn. Suy nghĩ ảnh hưởng đến những người trầm cảm. Học sinh trầm cảm có tư duy phát triển có xu hướng làm việc để giải quyết sự chán nản của họ trong khi duy trì lịch học và các sở thích bên ngoài của họ. Học sinh có tư duy cố định trở nên kém năng động và tham gia hơn khi họ trở nên chán nản. Những người có tư duy cố định phản ứng với lời khen ngợi khác với những người có tư duy phát triển. Những đứa trẻ được khen ngợi về trí thông minh thường có xu hướng áp dụng một tư duy cố định và từ chối những thử thách mới. Trong các cuộc thử nghiệm, họ muốn đạt được thành công của mình và không muốn mạo hiểm để lộ ra bất kỳ điểm yếu nào. Những học sinh được cho biết rằng họ có năng lực cao không thích được yêu cầu giải những bài toán khó hơn. Họ cho biết việc làm thêm đã lấy đi niềm vui học tập của họ. Đồng thời, những học sinh được khen ngợi vì đã nỗ lực cho biết họ thích làm những bài toán khó hơn. Trong các thử nghiệm, khen ngợi khả năng của một đứa trẻ thậm chí có tác dụng làm giảm điểm số IQ của trẻ, nhưng khen ngợi một đứa trẻ đã cố gắng hơn để nâng cao tổng chỉ số IQ. Theo suy nghĩ cố định, việc đánh mất bản thân vì thất bại có thể là một tổn thương ám ảnh, vĩnh viễn. Việc gán nhãn cho mọi người có thể rất có hại, từ việc gọi trẻ em là tài năng hoặc đặc biệt cho đến sử dụng các định kiến tiêu cực về tình dục và chủng tộc. Những nhãn như vậy thực sự có thể khiến mọi người cảm thấy thấp kém hơn và tạo ra một lời tiên tri tiêu cực tự ứng nghiệm. Thông thường, việc bị dán nhãn dường như khuyến khích mọi người không sống đúng với tiềm năng của họ. Khi mọi người tin vào những định kiến này, họ thường nói dối hoặc phóng đại những thành tích thực sự của họ. Ý kiến của người khác có thể gây tổn hại. Khi giáo viên nói với các cô gái trẻ rằng họ có thể không giỏi toán hoặc khoa học, điều đó có thể khiến họ có thành tích kém. Một nghiên cứu về trẻ em trai vị thành niên cho thấy rằng khi các em trai được yêu cầu xác thực những định kiến tiêu cực về trẻ em gái, việc củng cố những định kiến đó sẽ thúc đẩy lòng tự trọng của các em trai. Thứ ba, hãy thay đổi tư duy của bạn. Trong khi tư duy tạo ra thế giới quan nhất định, mọi người có thể thay đổi chúng bằng cách học các kỹ năng mới. Con người có thể được dạy cách phản ứng theo những cách mới, cách đối mặt với thử thách và suy nghĩ khác biệt. Ví dụ, khi các vận động viên có tư duy phát triển thử thách bản thân, họ đã phát triển các đặc điểm tính cách tích cực. Theo các nhà nghiên cứu thể thao, các vận động viên có tư duy phát triển không chỉ tập trung vào chiến thắng một mình. Họ tập trung vào quá trình và bỏ qua sự phân tâm, tận hưởng thử thách nhiều như kết luận. Họ học được từ thất bại và nhận ra rằng làm việc chăm chỉ mang lại lợi ích cá nhân. Ngược lại, các vận động viên có tư duy cố định buộc mình phải thắng để chứng tỏ họ giỏi hơn đối thủ. Khi họ thua cuộc, họ đã chán nản. Thứ tư, về tài năng và giảng dạy. Kinh doanh ngày nay rất coi trọng nhân tài. Điều này vô tình đã nuôi dưỡng những tư duy nhất định. Như công ty Enron tìm kiếm những người tài năng có bằng cấp cao. Vấn đề là nó cũng phát triển một văn hóa nội bộ, nên mọi người không thể thất bại mà không làm tổn hại đến danh tiếng của họ và hình ảnh của công ty. Enron ghét phải thừa nhận sai lầm và rất coi trọng hình ảnh. Khi các nhà đầu tư thăm dò các hoạt động của nó, tư duy cố định của các nhà điều hành khiến họ trở nên phòng thủ và không trung thực. Theo tư duy cố định, lý tưởng là khả năng tương thích tức thì, hoàn hảo và vĩnh viễn. Nghiên cứu cho thấy rằng các công ty có các nhà lãnh đạo có tư duy phát triển có xu hướng tìm kiếm những nhân viên có thể giải quyết những khiếm khuyết và tìm ra giải pháp. Những giám đốc điều hành này tin tưởng vào khả năng phát triển và chinh phục vấn đề của mọi người. Một nghiên cứu đã so sánh các công ty theo mức lãi hoặc lỗ giá trị cổ phiếu của họ. Khi so sánh các công ty có tốc độ tăng trưởng vượt trội, được đo bằng giá cổ phiếu với các công ty không tăng trưởng, hoặc thu được lợi nhuận rồi lụi tàn, nó phát hiện ra rằng thành công của công ty gắn liền với những nhà lãnh đạo luôn kiểm tra các quy trình của công ty và thách thức những thất bại của công ty. Ví dụ, giám đốc điều hành của Circle City đã tổ chức các cuộc tranh luận trong phòng họp của mình để thảo luận về các vấn đề cấp bách để ông có thể đặt câu hỏi và học hỏi từ các thành viên khác trong hội đồng quản trị. Tư duy cố định khiến bạn lo lắng về việc phán xét, và điều này có thể khiến bạn tự ý thức và lo lắng hơn. Một nghiên cứu khác cho thấy rằng việc xác định nhiệm vụ cho học sinh và giải thích cách đo lường thành công có thể xác định học sinh đã phát triển tư duy nào. Các nhà nghiên cứu đã cho hai nhóm sinh viên đạt được mục tiêu sản xuất cao. Họ nói với một nhóm rằng nó sẽ được đo lường bằng mức độ mà các thành viên của nhóm đó biết về một quy trình cụ thể hình thành một tư duy cố định. Họ nói với các sinh viên khác rằng họ phải phát triển các kỹ năng mới để họ có thể học khi làm việc, thúc đẩy tư duy phát triển. Lúc đầu, cả hai nhóm đều không đạt được mục tiêu. Nhưng theo thời gian, các thành viên của nhóm có tư duy phát triển đã học được từ những sai lầm của họ, thúc đẩy lẫn nhau và tạo ra hiệu quả vượt trội so với nhóm khác. Malcolm Lae, tác giả, đã gợi ý rằng, với tư cách là một xã hội, chúng ta coi trọng thành tích tự nhiên dễ dàng hơn thành tích thông qua nỗ lực.
Huấn luyện và giảng dạy về tư duy là những cách hiệu quả để nâng cao lòng tự trọng của học sinh. Điều quan trọng là cho học sinh thấy rằng người cố vấn quan tâm đến việc tiến bộ của học sinh trong việc giúp đỡ quá trình phát triển chung của học sinh. Tuy nhiên, giáo viên nên cẩn thận về ngôn ngữ của họ. Khen ngợi mù quáng thường có tác dụng chống lại học sinh vì nó có thể gửi những thông điệp hỗn hợp về tốc độ học của học sinh, hiệu quả của thói quen học tập hoặc khả năng của họ. Khen ngợi học sinh vì những nỗ lực và thành tích của họ, để họ có thể theo đuổi những thử thách khó khăn hơn. Trẻ em có thể giải thích những nhận xét thậm chí vô thưởng vô phạt, chẳng hạn như con học nhanh vì con rất thông minh, có nghĩa là học chậm là không tốt. Benjamin Barber, một nhà xã hội học lỗi lạc, đã từng nói, tôi không chia thế giới thành kẻ yếu và kẻ mạnh, hay thành công và thất bại. Tôi chia thế giới thành những người học và những người không tham gia. Nó cũng không phải là khôn ngoan để bảo vệ trẻ em khỏi thất bại, không phải là người giỏi nhất hoặc thất bại thường xuyên xảy ra trong cuộc sống. Đó là một sự xuất hiện phổ biến. Cha mẹ chỉ tập trung vào việc trở thành người giỏi nhất sẽ không cung cấp bất kỳ vị trí thay thế nào cho trẻ nếu trẻ không giành được chiến thắng, để trẻ đổ lỗi cho người khác, phá giá hoạt động hoặc biến thất bại thành một lời tiên tri tự hoàn thành. Ý chính thứ 5 của sách chính là mở và kết thúc, tư duy và khả năng lãnh đạo. Một nhà lãnh đạo thể hiện tư duy cố định có thể khiến một công ty thất bại. Một nhà nghiên cứu đã phát hiện ra rằng các giám đốc điều hành công ty tập trung vào danh tiếng cá nhân của họ làm như vậy với cái giá phải trả cho công ty của họ. Ví dụ, Lia Kotka đã giúp hồi sinh cờ Riddler, nhưng sau đó anh ta tập trung vào danh tiếng của chính mình. Trong khi anh đang bận tâm, công ty đã từ chối. Khi các khuôn mẫu được gợi lên, chúng lấp đầy tâm trí của mọi người với những lo lắng thầm kín về việc xác nhận khuôn mẫu đó. Cùng một nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng những giám đốc điều hành coi mình là thiên tài hoặc người có tầm nhìn xa không xây dựng được đội ngũ tuyệt vời. Albert Dunlap, một chuyên gia xoay vòng công ty, người luôn sẵn sàng chứng tỏ bản thân một lần nữa, đã đến Sunbeam vào năm 1996. Ông đã sa thải một nửa số nhân viên và thấy cổ phiếu tăng giá đến mức ông không thể bán công ty. Đối mặt với việc điều hành Sunbeam, ông đã sa thải những người không đồng ý với mình và ông phải tăng doanh thu. Trong vòng 3 năm, ông đã bị lật đổ. Các giám đốc điều hành có tư duy phát triển lại ở một thái cực ngược lại. Ví dụ, hãy lấy Jackwell, người nắm quyền kiểm soát GE vào năm 1980 khi nó được định giá 14 tỷ USD. 20 năm sau, nó được định giá 490 tỷ đô la. Well có được vị trí hàng đầu của GE khi thừa nhận rằng mình không phải là một thiên tài và hứa rằng mình sẵn sàng học hỏi. Cú ném đó đã hiệu quả. Ông đặt ra mục tiêu tạo ra nhiều ý kiến đóng góp của nhân viên và phá bỏ các rào cản nội bộ độc đoán. Anh thường xuyên gặp gỡ các nhân viên trong dây chuyền lắp ráp để lấy ý kiến của họ. Ông từng nói chuyện với một câu lạc bộ nhỏ gồm các nhà quản lý hàng đầu của GE và hỏi về các kế hoạch và hoạt động của tập đoàn. Khoảng 1 tháng sau, chủ tịch câu lạc bộ thông báo rằng các thành viên sẽ trở thành tình nguyện viên của cộng đồng và câu lạc bộ sẽ mở hội viên. 2 thập kỷ sau, nó có 42.000 thành viên. Well cũng đã sa thải 4 nhà quản lý đáp ứng được các mục tiêu tài chính của họ, nhưng không tuân theo các giá trị của GE. Anh ấy đã mắc một sai lầm đắt giá khi GE mua Kise, Beabajico. Nhưng anh ấy đã học được từ đó. Việc mua lại đã khiến GE tiêu tốn hàng trăm triệu đô la và đã dạy cho Well ranh giới giữa thất bại và quá tự tin. Những nhà lãnh đạo giỏi có tinh thần ham học hỏi. Các nghiên cứu phát hiện ra rằng không có cái gọi là nhà lãnh đạo bẩm sinh. Mọi người trở thành nhà lãnh đạo bằng cách thay đổi bản thân. Thay vì cố gắng xác định các nhà lãnh đạo tương lai bằng tài năng thiên bẩm của họ, các công ty nên phân biệt các ứng viên lãnh đạo dựa trên tiềm năng phát triển cá nhân của họ và sau đó cho họ cơ hội học hỏi các kỹ năng mới. Trên thực tế, khi các công ty trao cho nhân viên những cơ hội học hỏi mới, họ tạo điều kiện cho các cá nhân thăng tiến, kiếm được nhiều tiền hơn và chuẩn bị tốt hơn cho những thử thách trong cuộc sống. Cuối cùng, trong tình yêu và chiến tranh, những người có tư duy cởi mở phản ứng trong các mối quan hệ cá nhân khác với những người có tư duy cố định. Những người có tư duy cố định tìm kiếm những mối quan hệ tự phát và những cuộc chia tay đầy kịch tính. Họ có xu hướng chậm tha thứ vì đó có thể được coi là một điểm yếu hoặc có thể gây ra nguy cơ bị từ chối. Khi các mối quan hệ trở nên tồi tệ, những người có tư tưởng cố định buộc phải đổ lỗi cho đối tác của họ. Họ làm chệch hướng mọi lỗi làm cá nhân. Trong những trường hợp cực đoan, một người có thể cạnh tranh đến mức làm lu mờ thành tích và danh tính của đối tác. Thế giới quan của bạn có thể là nguồn hạnh phúc hoặc lo lắng tùy thuộc vào cách bạn diễn giải các sự kiện và phản ứng cực kỳ của bạn. Những người có tư duy cố định có xu hướng phán xét. Các nhà tâm lý học đã sử dụng liệu pháp nhận thức để khuyến khích mọi người tự hỏi bản thân tại sao họ lại đưa ra những đánh giá cực đoan về người khác và liệu ý kiến của họ có chính đáng hay không. Đây là một cách để phá vỡ chu kỳ tư duy cố định và mở ra những con đường phát triển mới. Cảm ơn bạn đã nghe bản tóm tắt ngắn mà TK Book đã thực hiện. Bạn đã học được gì từ sách? Bạn có thể bình
Luận vào phần nghe bên dưới các ý chính mà bạn ấn tượng nhất trong các ý sau nhé. Ý chính bạn có thể áp dụng vào thực hành. 1. Mọi người có một tư duy cố định hoặc một tư duy phát triển. 2. Những người tin rằng phẩm chất cá nhân của họ là không thể thay đổi có tư duy cố định. 3. Những người tin rằng họ có thể cải thiện hoặc thay đổi các đặc điểm tính cách của mình theo thời gian có tư duy phát triển. 4. Những người có tư duy phát triển tin rằng tương lai là cơ hội để phát triển, ngay cả trong thời gian đầy thử thách. 5. Tư duy tạo ra thế giới quan nhất định, nhưng chúng có thể thay đổi được. 6. Những đứa trẻ được khen ngợi về trí thông minh có xu hướng áp dụng một tư duy cố định và từ chối những thử thách mới. 7. Jack Welch, người có tư duy phát triển, tiếp quản GE vào năm 1980 khi công ty được định giá 14 tỷ USD, 20 năm sau, nó được định giá 490 tỷ USD. 8. Các vận động viên có tư duy phát triển xây dựng các nhân vật mạnh mẽ bằng cách thử thách bản thân. 9. Trong lịch sử, các giám đốc điều hành công ty giữ tư duy cố định và coi mình là thiên tài hoặc người có tầm nhìn xa không xây dựng được đội ngũ tuyệt vời. 10. Huấn luyện và dạy về tư duy là cách tốt nhất để nâng cao lòng tự trọng của trẻ. Cảm ơn bạn đã lắng nghe sách này. Sách được cộng sự TK Book dịch ra từ sách nước ngoài và được rút gọn lại theo cách nghĩ của TK Book và dùng phần mềm ghi âm lại bằng ngôn ngữ tiếng Việt cho người Việt Nam nghe hiểu ý chính của sách trong vòng 15 phút và áp dụng ngay vào cuộc sống. Đây là sách nói có bản quyền của TK Book. Trong quá trình dịch, chỉnh sửa tóm tắt thông tin có phần sai sót, sai ý là điều không thể tránh khỏi. Mong quý bạn góp ý để TK Book khắc phục và hoàn chỉnh hơn. Để góp ý về chất lượng sách nói, vui lòng gửi email đến TK Book. Để ủng hộ tác giả và nhà xuất bản, các bạn có thể mua sách gốc. Để ủng hộ TK Book, các bạn có thể mua phần ebook và audio của TK Book với giá chỉ 15.000 Việt Nam đồng. Bạn có thích bản tóm tắt này không? Kiến thức này có đáng để chia sẻ không? Tất cả bạn bè của bạn có thể đọc toàn bộ bản tóm tắt này, thậm chí không cần đăng ký. Để ủng hộ kênh, các bạn có thể like, đăng ký kênh để theo dõi sách mới hàng ngày, share sách này đến bạn bè, người thân của bạn. Đó cũng là động lực cho TK Book để tạo thêm được nhiều sách nói hay, hữu ích cho cộng đồng và bạn đọc. TK Book, nơi bạn khám phá tri thức trong 15 phút, nơi mà bạn có thể hiểu và nắm được những ý chính từ sách trong một cuộc sống bộn bề bận rộn như ngày nay để giúp bạn tiết kiệm thời gian. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.